Long Vân Thánh Hội tham gia kiểm tra tháng 3 tiệc mẫu, tháng 6 tiệc Long Vân Phải Phù. Tân Đồng, Lê Thị Như chúng con cùng đồng ra bến làm để thành tâm để tu viết nghi mã mạo chi nghi đẳng vật, cung nghinh khánh tiệp để xử lý chu viên và nhất tâm bắc đế hồ đồng để loan giá hồi dương. Để xin được thưởng bóng thánh quan về, thánh môn thánh quan cũng chứng đền, chứng phù, chứng đủ mã mạo chi nghi đẳng vật, chứng đủ tâm thành.